nhân viên kỹ thuật của công ty cổ phần công nghệ Savimax. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách lắp máy cắt cỏ đánh tay. Đầu tiên là khi nhận máy về chúng ta phải kiểm tra sơ bộ về máy và các phụ kiện. Đầu tiên có động cơ. Động cơ ở đây là động cơ Mitsubishi TB43. Thứ hai là khung lắp, chân đỡ, tay đẩy này. Cần lắp đầu bò này, cần chống rung này, chắn cỏ này, đầu bò và bắp chuối. Cuối cùng là thứ phụ kiện, bình pha nhiên liệu, phễu và dây cắt cỏ. Đầu tiên là lắp khung. Con ốc đầu tiên bắt ở dưới cùng này. Con ốc thứ hai bắt ở lỗ thứ ba. Xếp ốc vào. Sau đó lắp tay cầm. Các cố định tay cầm bằng lỗ bên trên. Độ cao thấp thì lỗ thứ ba này. Đó là xong, đã lắp xong. Tiếp theo là lắp động cơ. Ở đây là mình sử dụng động cơ Mitsubishi TB43, động cơ 2 thì, có 4 con ốc dài để lắp động cơ. Bốn con ốc dài lắp động cơ. Để động cơ lắp được vào khung chúng ta phải có cái bắp chuối. Lắp thông qua cái bắp chuối này. Bốn ốc dài. Dùng lục giác để siết chặt.
ta lắp cần cắt cỏ. Trong video này là đang sử dụng cần có nòng là 28 9 khía. Chốt cần càng chắc thì lúc sử dụng máy không bị rung. Đó là đầu bò. Để thẳng máy. Đây là cái lắp lưỡi cắt cỏ. Ốc này của đầu bò là gen ngược. Này phải thẳng này. Không cần. Gen ngược. Như vậy là được. Cuối cùng là khởi động máy. Trước tiên khởi động là lắp dây ga và dây nối. Tháo hẳn cái ốp bảo vệ ở đây ra. Chúng ta có
Dây đỏ này với dây đỏ. Dây đen với dây đen. Dây ga nó lắp vào đây. Dây ga quan trọng nhất. Kiểm tra dây ga đã được. Lốc này chỉnh D3. Vậy là được. Lắp lưỡi xong nó lắp thêm cả chắn cỏ nữa. Đối với động cơ Mitsubishi TB43 2 thì chúng ta sử dụng xăng pha nhớt, xăng đổ ngăn to này, nhớt đổ ngăn nhỏ này. Xăng đổ bao nhiêu thì nhớt đổ ngang bấy nhiêu, tỷ lệ là 25/1. Đây tôi vừa pha rồi, giờ thử máy luôn. Đầu tiên là bật công tắc, bơm xăng lên, che gió để mở 1/3 giật nổ.